mà bộ má cũng không được đâu con đâu rồi vẹn thế này lấy gì chặt bàn phí con này cho mình khao đi muối quả bẹ mùi ở đây cưới nhà phải được nghìn nào để ở ngoài thì mùi pha pua đắng rồi
để cho về cái lên dưới như nữa tôi mà nước giảm mùi, con nước không tái giảm mùi.